Ngày trước khi cưới, anh chàng đã đưa hết tiền cho một cô gái khác. Hết cách rồi. Cô gái chỉ còn biết chạy tới doanh trại đòi tiền anh ta. Cuối cùng chuyện này bị sếp lớn biết được. Thế là sếp cho anh chàng mượn tiền, bảo anh ta mang đi trả lại ngay. Nhưng anh chàng cầm tiền xong, lại mang thẳng đến nhà cô bạn thân thương. Anh Phú này, có chuyện em nghĩ phải nói với anh một chút. Chuyện về chị Lâm nhỏ đó. Chuyện gì vậy? Chúng ta cứ lan truyền ra ngoài đi. Chuyện chị Lâm nhỏ cá cược anh Lục Giang Đình trả tiền ấy. Bị anh Vương già biết rồi. Ôi, anh Vương trách anh à? Không phải anh Vương đâu, mà là anh ấy biết chuyện thằng Lục Giang Đình mượn tiền chị Lâm nhỏ rồi. Không biết thì tụi mình cứ tung tin khắp nơi đi. Rồi sao nữa? Anh Vương gọi nó qua nói chuyện. Chẳng biết hai người nói gì với nhau. Khi về thì nó cầm tiền trên tay. Em nghe nó nói với anh Lưu An của rằng tiền này là anh Vương già cho mượn, để nó mang trả cho chị Lâm nhỏ. Đây là chuyện tốt mà. Chuyện kịch tính thế này luôn. Thế á, em đi theo nó suốt đường. Thấy nó lượn lờ trước cửa tiệm sách cả buổi mà ngập ngừng mãi. Rồi quay lưng đi luôn. Nó chẳng vào trong chút nào. Tiền vẫn chưa trả đó. Anh nói xem có nên kể chuyện này cho chị Lâm nhỏ không? Chắc chắn phải nói chứ. Anh Phú Hoài quay người định bước tới tiệm sách. Nhưng đi được nửa đường thì anh dừng lại. Anh nghĩ nếu mình nhúng tay vào chuyện này, chị Giao Giao lại suy nghĩ lung tung mất. Thôi em đi đi. Nhưng em đi thì được. Đừng nói là đã gặp anh nha. Em cứ kể hết những gì em thấy cho chị ấy. Chị ấy muốn làm gì thì tùy chị ấy thôi. Anh Dịch Vân Sóc nghe vậy, liền hiểu ý anh ngay. Để em đi nói giúp anh nha. Anh Dịch Vân Sóc bước vào tiệm sách, kéo chị Lâm Ngọc Giao sang một góc. Chị Lâm nhỏ ơi, em nghe anh Lục Giang Đình kể hết rồi. Số tiền đó là anh Vương già cho anh ta mượn, để mang trả cho chị đó. Nhưng thằng này không thật thà chút nào. Đứng ngoài tiệm sách của chị xoay qua xoay lại cả buổi mà không vào, rồi cầm tiền đi mất luôn. Em chẳng biết là anh ta không muốn làm phiền chị lúc làm việc, hay là đổi ý gì đó nữa. Nghĩ mãi một lúc, em vẫn thấy nên nói với chị một tiếng để chị biết đường mà xử lý. Lục Giang Đình mà sợ làm phiền công việc của tôi à? Đùa chắc. Chắc chắn anh ta mang tiền cho chị Phương Tình rồi. Anh Dịch lớn ơi, phiền anh trông quầy giúp tôi một lát nha. Để hôm nào tôi mời anh ăn cơm cảm ơn. Chị đi đâu vậy hả? Tôi phải Lục Giang Đình đòi tiền chứ. Tôi đi nhanh rồi về ngay đây. Nói xong, chị chạy đi xin phép chị Chu Tính. Chị Chu Tính nghe chuyện, quyết định đi cùng chị Lâm Ngọc Giao luôn. Hoan Hoan ơi, chị với Ngọc Giao ra ngoài một lát nha. Em chịu khó chút nhé. Chị cứ đi đi. Chị Chu, chị Lưu, cảm ơn hai chị nhiều nha. Đừng nói nữa, đi nhanh đi. Đừng để lát nữa muộn quá thì không đòi được đó. Rồi hai người đạp xe thẳng tới nhà chị Phương Tình luôn. Chị Lâm Ngọc Giao biết nhà chị Phương Tình ở đâu. Có một lần nửa đêm nghe tiếng trẻ con khóc. Chị tò mò quá, đứng ở ban công nhỏ nhìn xem, thì thấy chị Phương Tình ở tòa đối diện đang dạy dỗ con trai. Chính là chỗ này đây. Chị Chu, chị đứng lùi ra sau chút nha, để tôi gõ cửa. Tôi đứng đây một lát thôi. Cửa vừa mở là tôi chặn ngay. Chị Lâm Ngọc Giao gõ cửa thật to. Ai đó vậy? Chị Lâm Ngọc Giao giả giọng thề thế. Nhân viên kiểm tra đồng hồ nước đây. Rồi cánh cửa bật mở. Chị Phương Tình vừa thấy chị Lâm Ngọc Giao, liền vội muốn đóng cửa lại. Nhưng chị Chu Tĩnh nhanh chân hơn, chặn cửa bằng một bước chân, giữ cửa không cho đóng luôn. Ngọc Giao à, chị cũng thật là... Dù sao đi nữa, chúng ta cũng là đồng hương mà. Sao chị lại lừa tôi, bảo là kiểm tra đồng hồ nước chứ? Tôi không nói vậy. Chị chịu mở cửa sao nổi? Vừa nói, chị vừa đẩy chị Phương Tình bước vào trong. Vào nhà xong, chị nhìn ngay thấy anh Lục Giang Đình đang chơi đồ chơi với bé Vương Thần trong phòng. Anh Lục Giang Đình ngượng chín mặt như bị bắt của tang. Tôi chỉ qua thăm bé Thần Thần thôi. Ngọc Giao, chị đừng hiểu lầm nha. Tôi hiểu lầm gì chứ? Anh với tôi có liên quan gì đâu. Anh muốn thân với ai thì cũng chẳng liên quan tới tôi. Ngọc Giao, đừng nói lời tổn thương vậy. Đừng nói nhảm nữa đi. Tôi nghe nói anh định trả tiền cho tôi mà. Tiền đâu? Chị nghe ai nói vậy? Chị Lâm Ngọc Giao lo nếu nói thật, anh ta sẽ tìm anh Dịch Vân Sóc gây phiền phức. Nên chị bịa ra một câu. Hôm nay tôi nhận được một cú điện thoại lạ lắm. Bảo là từ quân đội gọi tới. Một anh tên Vương gì đó. Anh ấy bảo đã kêu anh Lục Giang Đình mang tiền trả tôi rồi. Bảo tôi đừng đứng chặn cửa đội quân đòi tiền nữa, vì ảnh hưởng danh tiếng quân đội không tốt.
Và cũng không hay cho cá nhân anh đâu. Cái gì cơ? Tôi đồng ý với anh ấy rồi mà. Tôi bảo chỉ cần anh trả tiền cho tôi, thì tôi sẽ không đi nữa. Nhưng nếu anh không trả, tôi lại phải đi chặn người thôi. Anh Lục Giang Đình mặt mày khó coi, đột nhiên không biết phải làm sao. Anh mượn tiền mà không trả, tôi biết làm sao đây. Anh bảo mượn nhiều lắm, thì tôi đi thẳng ra tòa kiện anh luôn. Đấu với anh một trận ra trò. Không trả nữa thì tôi xin cưỡng chế luôn. Dĩ nhiên tôi tin anh cũng chẳng muốn tới bước đó đâu. Chuyện kịch tính thế này, nếu lệnh cưỡng chế mà gửi tới chỗ anh làm, anh cũng mất mặt lắm đúng không? Anh Lục Giang Đình chỉ thấy đau đầu muốn xỉu. Thở dài một hơi thật dài. Ngọc Giao, chúng ta bao năm tình cảm, chỉ vì tiền mà ra nông nỗi này, đáng không hả? Lời này tôi cũng muốn hỏi anh. Chúng ta bao năm tình cảm, anh lừa tôi cái gì không được, mà lại đi lừa tiền tôi. Tiền là mạng sống của tôi đó. Anh lấy mạng sống của tôi đi làm đẹp lòng cô khác. Đây là cái mà anh gọi là bao năm tình cảm sao? Lục Giang Đình, trả mạng sống cho tôi đi. Mạng này không phải cái tiền này đâu. Giờ tôi với tụi nhỏ chẳng còn tiền sinh hoạt nữa. Ngọc Giao, chị rộng lượng cho thêm vài ngày đi. Vậy là anh lại lấy mạng tôi đưa cho cô ta nữa hả? Ngọc Giao, đừng nói khó nghe vậy chứ. Xin lỗi nha. Các người không trả tiền, thì miệng tôi cứ khó nghe vậy đó. Hôm nay nếu các người không trả tiền cho tôi sẽ gặp anh Vương nói lý lẽ. Anh Lục Giang Đình dĩ nhiên không dám để chuyện to thêm. Lúc anh Vương già gọi anh ta lên nói chuyện, anh ấy kể về khó khăn ở nhà, bất đắc dĩ phải mượn tiền. Anh Vương già hào phóng cho anh ấy mượn 100 đồng, bảo anh ấy mau trả cho người ta. Hết cách, anh ấy đành bảo chị Phương Tình lấy tiền ra. Chị dâu ơi, lấy tiền ra đưa cho chị ấy đi nha. Trước đó anh đã đưa cho Ngọc Giao rồi. Tôi với bé Thần Thần biết sống sao đây. Anh sẽ tìm cách khác mà. Nhưng Ngọc Giao này, chị, thương tình mẹ quá con côi chúng tôi chút đi. Cho thêm vài ngày nữa được không? Không được, tôi thương anh quá rồi. Đến nỗi đám cưới của anh cũng chẳng xong nổi. Chị gái này, làm người cũng đừng quá đáng quá nha. Chị làm loạn một trận to, tàn nát cả tình cảm thanh mai trúc mã bao năm của người ta. Vậy mà chị còn mặt mũi lấy tiền hồi môn của cô gái nhà người ta sao nổi. Làm mẹ chồng cũng chẳng ai cho cháu vậy đâu. Đừng nói chi là chị, một bà chị dâu. Chị Phương Tình mặt đỏ bừng lên ngượng ngùng. Tiền đã vào tay rồi, dĩ nhiên chị chẳng muốn nhả ra tí nào. Anh Lục Giang Đình thì lo lắng, sợ chị Lâm Ngọc Giao gọi điện mách sếp anh. Anh khuyên chị Phương Tình lấy tiền ra trả. Dù chị không muốn chút nào, cũng đành lấy ra đưa cho chị. Sao có mỗi 50 đồng thế này? Không phải bảo 90 đồng sao? Còn 40 đồng đâu rồi? Chỉ có 50 thôi mà. Giang Đình đưa tôi có 50 thôi. Anh Lục Giang Đình đúng là chỉ đưa 50 thật. Anh nghĩ 50 cũng kha khá rồi. Chẳng cần đưa hết làm gì. 40 đồng còn lại để từ từ trả sau. Trả 40 nữa là đủ chứ gì. Vậy giấy nợ đưa tôi đi chứ. Giấy nợ thì lát nữa đưa sau. Thấy anh không lấy giấy nợ ra được, chị Ngọc Giao lập tức tỉnh táo ngay. Chúng tôi trả anh bao nhiêu đây rồi, mà giấy nợ vẫn chẳng thấy đâu. Anh không định chỉ nhận tiền mà không đưa giấy nợ chứ? Ai bảo không đưa đâu. Giấy nợ tôi không mang theo đây thôi. Lát nữa đưa các người sau. Vậy thì lát nữa tôi đưa thêm 40 đồng luôn. Không có giấy nợ. Anh là người thua thiệt đấy. Anh cũng đành chịu thôi. Được, vậy lát nữa đưa nhé. Ra khỏi cửa, chị Lâm Ngọc Giao nhìn chằm chằm anh Lục Giang Đình. Quen biết bao năm nay, hóa ra tôi ở trong mắt anh chẳng có chút tin tưởng nào. Ngọc Giao, không phải anh không tin chị, mà là đây là sợi dây liên kết cuối cùng giữa anh và chị ấy. Không phải anh không muốn trả. Nếu chỉ để trả tiền, anh mượn chỗ nào mà chẳng được để trả chị. Anh cố tình kéo dài là vì không muốn cắt đứt sợi dây với chị ấy. Không ngờ lại bị hiểu lầm thế này. Thế thì tốt, vốn dĩ chẳng có tin tưởng gì cả. Một tay giao tiền, một tay đưa giấy nợ. Nói xong, chị kéo chị Chú Tĩnh đi luôn. Chiều đó, chị Lâm Ngọc Giao gọi điện cho chị Diệp Liên, bảo em trai chị là Lâm Đình đã thi đậu đại học ở đây. Thật là kịch tính, hồi trước cậu ấy qua đây chơi một lần, mà hôm nay lại là sinh nhật anh Phú Hoài Nghĩa. Anh Phú Hoài Nghĩa không về nhà mừng sinh nhật, mà mời anh Dịch Văn Sóc đi ăn ở một quán nhỏ. Vừa ăn xong bước ra, một chiếc xe dừng ngay trước cửa quán ăn. Từ xe bước xuống một người, chính là chị Minh Mỹ. Đây là cô tiểu thư nhà giàu đang theo đuổi anh Phú Hoài Nghĩa.
Anh Phú, anh thật sự ở đây luôn hả? Em tìm anh mãi, anh đi làm gì vậy? Chẳng phải hôm nay sinh nhật anh sao? Em qua nhà bác Phú tìm mà chẳng thấy người. Bác Phú bảo năm nay anh không về nhà, mà ở lại đội quân đón sinh nhật. Em lại chạy tới đội quân. Mọi người bảo anh đang mời bạn ăn ở thị trấn Trần Sơn. Làm em phải chạy tới tận đây luôn. Trời nóng thế này, mệt muốn xỉu luôn rồi. Anh Phú, cái này cho anh nè. Chị ấy lấy ra một hộp giải xinh xắn. Cảm ơn, nhưng quà thì không cần đâu. Năm nay anh không tổ chức thì quà cũng không thể thiếu chứ. Cầm lấy đi, cây bút này nhập từ Đức đó. Khó mua lắm luôn. Khó mua thì em giữ lại đi, anh không dùng đâu. Nói xong, anh quay người bỏ đi luôn. Anh này là người gì vậy chứ? Trời nóng thế này, em chạy khắp nơi tìm anh. Tốt bụng mang quà tới tặng anh. Mà anh lại thế này. Tiểu thư Minh Mỹ, em có bao giờ nghĩ tới chưa? Anh Phú vốn chẳng thích em đâu. Em biết chứ. Vậy sao em cứ bám theo anh ấy làm gì? Em đang theo đuổi mà. Giờ không thích, không có nghĩa là sau này cũng không thích. Trời ơi, tiểu thư Minh Mỹ. Chúng ta quen nhau bao năm nay rồi. Thật không thấy em chạy theo vô ích thế này. Hem, anh nói vậy là sao? Tiểu thư Minh Mỹ, anh ấy không thể thích em đâu. Em có cố gắng bao nhiêu cũng vô dụng thôi. Lúc này, anh Phú Hoài Nghĩa từ xa hét lên. Vân Sóc, nói nhiều với cô ấy làm gì vậy? Không mau đi theo đi. Tới ngay đây. Anh Dịch Vân Sóc cười xin lỗi với chị Minh Mỹ. Anh vội vàng chạy theo ngay. Anh Dịch Vân Sóc thì thầm gì đó với anh Phú Hoài Nghĩa. Rồi hai người bắt đầu đẩy qua đẩy lại nhau. Đẩy được vài cái, hai anh lại xúm vào thì thầm tiếp. Còn thi thoảng liếc nhìn chị Minh Mỹ nữa. Cử chỉ thân mật thế này, như thể chẳng ai trên nổi vào giữa hai người họ vậy. Trời ơi, anh Phú này không lẽ thích con trai thật hả? Lát nữa tôi phải đi đón người. Em đi cùng tôi không? Nhưng đón ai vậy? Em trai của chị Ngọc Giao qua đây. Tôi hứa với chị ấy sẽ cùng đi đón. Anh Dịch Vân Sóc giờ mới hiểu ra. Tại sao anh Phú năm nay không về nhà mừng sinh nhật? Ôi anh Dịch ơi, anh có thấy mệt không hả? Mệt gì mà mệt? Anh làm bao nhiêu chuyện vậy, người ta có biết không? Không biết đâu. Em không được nói lung tung nha. Cấm kể cho chị ấy nghe. Chị ấy không cần biết đâu. Đối với anh thì tôi chỉ có hai chữ, phục luôn. Em xem Thế giới động vật chưa? Sao chim được tán chim cái? Phải vừa làm tổ vừa nhảy múa nữa kia. Huống chi là người ta. Một chàng trai từ quê lên thành phố bằng tàu hỏa, phát hiện ra một chuyện lạ lùng. Cậu nhận ra bạn trai của chị gái mình, hóa ra lại là người từng đè bố cậu xuống đất ăn gà hồi xưa. Chị Chu, lần này cảm ơn chị giúp tôi nhiều nha. Có gì đâu mà, sau này có chuyện gì cứ nói với tụi chị nhé. Dạ, Ngọc Giao. Nhìn kia, anh Phú nhỏ với mọi người tới rồi. Chị Chu, em trai tôi chắc sắp tới rồi. Tôi phải đi đón cậu ấy đây. Anh Phú đưa em đi nha. Hôm qua gặp anh ấy. Anh ấy bảo hôm nay phải đi gần ga tàu hỏa gửi đồ. Nhân tiện đưa tôi qua luôn. Trùng hợp ghê ha. Em đi đi, anh Dịch lớn. Chuyện sáng nay, cảm ơn anh nhiều nha. Không có gì, chuyện nhỏ thôi. Quan trọng là em lấy được tiền về. Chị Lâm Ngọc Giao trò chuyện đôi câu, rồi vội vàng lên xe ngay. Tôi còn chưa lên xe mà. Anh Dịch Vân Sóc bị bỏ rơi không thương tiếc. Anh cũng chẳng biết đi đâu, đành vào tiệm sách ngồi quạt cho mát. Chuyện kịch tính thế này luôn. Đợi tới khi anh Phú Hoài Nghĩa đến cổng ga tàu. Anh Phú Hoài Nghĩa xe bên đường. Lát nữa em đón người xong, vẫn đợi anh ở đây nha. Anh đi phía trước làm việc chút, sẽ quay lại nhanh thôi. Biết đâu anh còn về trước cả em. Được, cảm ơn anh nha. Không có gì, tiện đường thôi, đi nhanh đi. Anh Phú Hoài Nghĩa nói với chị là tới gần ga tàu làm việc. Nhưng thật ra chỉ là cái cớ, để làm ra vẻ thật. Anh vẫn lái xe đi mất. Rồi vòng vòng gần đó một lúc. Vào trong ga tàu, chị Lâm Ngọc Giao liền thấy Lâm Bình xách theo bao lớn bao nhỏ, đi về phía này. Trời, tới đúng giờ ghê ha. Chắc chắn rồi, nhớ em bị ai bắt cóc. Chị biết ăn nói sao với ba mẹ đây? Chị nghĩ em ngốc vậy hả? Chị Lâm Ngọc Giao giật lấy một cái bọc. Cái gì đây vậy? Sao nặng thế này? Ba mẹ kêu mang theo đó, linh tinh đủ thứ luôn, gì cũng có hết.
Một hai câu nói không rõ đâu. Để về chị tự xem nha. Trời ơi, ba mẹ cũng thật là... Chị dặn đi dặn lại qua điện thoại là mang ít đồ thôi. Vậy mà vẫn mang cả đống thế này. Thôi kệ. Đi nào, nó muốn xỉu luôn rồi. Chị dẫn em về nhà thổi quạt mát cho đã. Wow, chị hai. Chị mua quạt rồi hả? Dĩ nhiên rồi. Có mát không vậy? Mát lắm luôn. Đi thôi, ra ngoài đợi bạn chị nha. Bạn chị hả? Ừ, anh ấy đi làm việc chút. Đưa chị qua đây đón em. Chỉ tiện đường thôi. Anh Phú Hoài Nghĩa nấp gần đó thấy Lâm Bình bước ra. Liền lái xe tới ngay. Bạn chị tới rồi này. Lâm Bình nhìn theo hướng mắt chị. Thấy một chiếc xe 4 bánh chạy tới. Trời ơi, chị hai giỏi quá ha. Đã kết bạn với người giàu có xe luôn rồi. Chiếc xe dừng lại bên cạnh hai chị em. Một anh chàng cao to đẹp trai bước xuống xe. Dáng người thẳng tắp, nhìn giống kiểu anh Lục Giang Đình. Chẳng lẽ cũng là lính hả? Chào em, anh là Phú Hoài Nghĩa. Chào anh, em là Lâm Bình. Ừ, nghe chị em kể rồi. Anh Phú lớn, cảm ơn anh nha. Không có gì, mau lên xe đi nào. Đồ đạc anh để vào cốc sau cho. Lên xe còn hơi nóng chút, nhưng chạy một lúc gió thổi vào mát rựa luôn. Ngồi cạnh chị Lâm Ngọc Giao, Lâm Bình vẫn còn suýt xoa. Lớn thế này mà lần đầu ngồi xe nhỏ đó nha. Thoải mái hơn cái xe buýt ở quê mình nhiều luôn. Em nói gì mà chẳng đúng. Xe buýt tuyến quê mình phải chen với cả gà vịt nữa. Chỉ có gà vịt đâu mà, còn ngỗng nữa. Mà chúng chẳng mua vé còn đi lung tung. Ký ức qua về làm cậu nhăn nhó. Như thể người thấy mùi phân gà vịt ngỗng vậy. Thôi im đi nào. Xe buýt ở quê anh cũng từng ngồi rồi. Đúng là như vậy thật. Người đông lắm đúng không? Đúng luôn. Từ năm 15 tuổi anh chẳng ngồi trong xe nữa. Chịu không nổi cái mùi đó luôn. Vậy anh ngồi đâu? Bám cửa hoặc ngồi trên nóc xe? Ngồi vậy được hả? Được chứ sao không? Miễn là leo lên được. Thì thoải mái hơn trong xe nhiều. Nhưng mùa đông thì không được. Gió thổi lạnh buốt luôn. Hai người cứ tí ta tí tởn trò chuyện. Từ chuyện ở quê chuyển sang chuyện đi học. Rồi Lâm Bình mới biết, anh Phú Hoài Nghĩa là đàn anh tốt nghiệp vài năm trước. Vì Lâm Bình thi đậu vào trường quân sự luôn mà. Lập tức cậu thấy thân thiết hẳn lên. Chẳng mấy chốc đã tới nơi. Anh Phú Hoài Nghĩa xuống xe, xách hết đồ của Lâm Bình lên lầu luôn. Chị hai, anh Phú lớn này sao? Còn giúp mình mang đồ về nhà nữa hả? Anh Phú lớn tốt bụng lắm. Lát nữa nhớ cảm ơn anh ấy nha. Không phải chỉ tiện đường chở mình thôi sao? Người tốt thế này. Chị quen anh ấy kiểu gì vậy? Nói đến chuyện quen biết, chị Lâm Ngọc Giao bỗng chẳng biết mở lời sao nổi. Quen kiểu gì hả? Chị không nhớ nữa. Không phải quen bình thường đâu. Quá trình ấy hơi khó nói. Chị có phải chị ruột em không vậy? Phải chứ, chuyện kịch tính thế này mà chị còn không kể được hả? Hồi trước anh ấy đè ba mình xuống đất ăn phân gà đó. Anh ấy vốn là bạn của anh Lục Giang Đình. Đi về quê mình uống rượu mừng. Rồi chị kể sơ qua chuyện xảy ra. Lâm Bình nghe xong, bỗng nhiên hiểu ra. Là anh ấy hả? Em nhớ ra rồi. Ba mẹ có kể chuyện này mà. Nhưng ba mẹ bảo thiên hạ quạ nào chẳng đen. Hai người đó chẳng phải loại tốt lành gì. Sao em thấy anh Phú lớn không giống vậy? Đó là hiểu lầm thôi. Anh Phú lớn và anh Dịch lớn đều tốt lắm. Chẳng mấy chốc đã tới phòng Lâm Bình. Nhìn đồ đạc trong nhà mà mặt mày ngơ ngác. Chị hai, đừng bảo căn phòng này chuẩn bị riêng cho em nha. Chứ còn gì nữa. Đồ trong phòng với dép đều là đồ con trai hết. Đây là anh Phú Hoài Nghĩa mua sẵn đó. Chị hai, chị đúng là chị ruột em luôn. Chị đối với em tốt quá trời. Thôi, biết thế là được rồi. Nửa tháng này em cứ ở đây nha. Thế còn chị ở đâu? Chị ở tầng dưới chứ đâu? Tầng dưới, chị thuê hẳn 2 nhà hả? Chị xa xỉ quá vậy. Không, căn này là chị thuê thôi. Còn nhà dưới là chị mượn đó. Chị hai chị em mình chen chúc tí đi. Thế này không được đâu mà. Nhà là của chị gái chị. Chị ấy về quê rồi. Nên nhà đó cũng chẳng ai ở. Nghĩ gì đâu mà. Nhà đó là của bà chủ chị. Bà chủ chị chính là chị gái anh Phú lớn đó.
À, ra vậy ha, hi hi, thế thì yên tâm rồi. Lát nữa ra ngoài ăn cơm nha. Gần 6 giờ rồi đó. Chị Lâm Ngọc Giao nhớ mình từng hứa mời anh ấy ăn cơm, nhưng mãi chưa có dịp nào. Vậy hôm nay luôn nhé. Được thôi. Ba người nhanh chóng đến quán ăn. Anh Phú Hoài Nghĩa gọi vài món đặc sản ở đây. Vừa gọi xong, chị Lâm Ngọc Giao viện cớ đi vệ sinh. Thật ra là để đi thanh toán trước. Ai ngờ hỏi ra mới biết đã có người trả rồi. Không thể nào, tôi chưa rời bàn mà. Thanh toán từ khi nào vậy? Anh Phú không cần tự trả tiền đâu. Chỉ cần ghi sổ là được rồi. Ông chủ quán này là bác của anh ấy mà. Vậy bữa này đừng ghi sổ nha. Để tôi trả tiền mặt. Đừng làm khó tôi mà. Chuyện này chị bàn với anh Phú đi nha. Anh ấy dặn rồi. Tôi không dám nói đâu. Tôi còn phải làm việc nữa mà. Nói xong, cậu phục vụ chuồn lẹ luôn. Chị Lâm Ngọc Giao đành quay về ngồi lại chỗ mình. Ngắt lời cuộc trò chuyện của anh Phú Hoài Nghĩa và Lâm Bình. Anh Phú lớn, chẳng phải bảo tôi mời anh ăn cơm sao? Họ không chịu nhận tiền đó. Thì lần sau em mời anh vậy. Lần này để anh mời nha. Lại còn lần sau nữa hả? Thật ra hôm nay là sinh nhật anh mà. Nên bữa cơm này đáng ra anh phải mời mới đúng. Sao anh không nói sớm chứ? Em chẳng chuẩn bị quà gì hết luôn. Không cần đâu, sinh nhật có gì to tát đâu mà. Ba mẹ anh cũng không ở đây. Chẳng ai tổ chức sinh nhật cho anh cả. Năm nay có 2 chị em cùng ăn với anh. Là anh vui lắm rồi. Vậy hả? Với lại sáng nay em chẳng tặng anh cuốn sách sao? Đó là món quà tuyệt nhất anh nhận được năm nay rồi. Chị Lâm Ngọc Giao nhất thời chẳng biết nói gì. Bên cạnh Lâm Bình nhìn hai người chằm chằm, vẻ mặt đầy tò mò. Cậu mơ hồ cảm thấy có gì đó khác lạ. Nhưng miệng cậu lắm lời, cứ liên tục nâng ly nước mời anh Phú Hoài Nghĩa. Anh Phú lớn, ngại quá nha. Em vẫn còn là học sinh, nên không uống rượu được. Em chỉ mời anh nước ngọt thôi nha. Không sao, anh cũng không uống rượu đâu. À, thật hả? Vậy anh hút thuốc không? Không hút luôn. Vậy thì tốt quá. Không rượu không thuốc lá là tuyệt vời luôn. Đàn ông mà không hút thuốc không uống rượu là nhất. Ở quê mình có một ông rất thích uống rượu. Mỗi lần say là lại đánh vợ ầm ầm. Lần sau đánh còn mạnh hơn lần trước. Đánh xong hôm sau quỳ xin lỗi vợ. Bảo là không uống nữa đâu. Nhưng vài ngày sau lại uống tiếp. Sau đó, đoán xem thế nào? Thế nào? Chuyện kịch tính lắm luôn. Vợ ông ấy cũng uống rượu. Rồi sao nữa? Vợ ông ấy say như không đánh người, mà cầm dao chém một nhát to vào tay ông ấy. Làm ông ấy sợ tới mức tè ra quần. Xem mà coi, rượu chè làm tan nát cả một nhà đúng không? Sao nghe như đang cảnh cáo anh vậy hả? Im đi em. Em nghe chuyện này ở đâu vậy? Đừng bịa chuyện lung tung dọa người ta chứ. Si, em không bịa đâu nha. Chuyện thật 100% luôn. Cậu bạn Vương Xuyên của em đó. Chị còn nhớ cậu ấy không? Anh Phú lớn, chị tôi nhát lắm. Chúng ta đừng nói mấy chuyện này nữa nha. Chuyển sang chuyện trường học đi nhé. Ăn cơm xong, anh Phú Hoài Nghĩa lái xe về ký túc xá quân đội. Hai chị em cũng về đến nhà. Em giờ cũng lớn rồi đó. Nói năng nhớ suy nghĩ kỹ chút nha. Đừng có mở miệng là tuôn hết ra. Cái gì cũng nói lung tung hết trơn. Em nói gì đâu mà. Hôm nay em nói gì hả? Chuyện uống rượu đó. Em không nên nói đâu. Sợ gì chứ? Anh Phú lớn bảo anh ấy không uống rượu mà. Em hiểu gì đâu. Anh ấy chỉ hôm nay không uống thôi. Hi hi, em biết ngay. Chắc anh ấy cũng từng say xỉn rồi hả? Vậy thì em nói chuyện đó là đúng rồi. Đúng cái gì mà đúng? Người ta uống hay không thì liên quan gì tới em chứ? Đúng là không liên quan tới em, nhưng liên quan tới chị đó. Liên quan gì tới chị hả? Chị bị thiếu não hả? Chị không thấy cách anh ấy nhìn chị sao? Như muốn cái gì đó ghê lắm luôn. Em đừng có nói bậy bạ nha. Cái gì mà cái gì đó hả? Trẻ con như em thì hiểu gì? Em sao không hiểu chứ? Chị mới là người không hiểu đó. Chị ngốc nghếch thế này. Cả đời chỉ yêu mỗi thằng Lục Giang Đình tồi tệ. Chị đã bao giờ biết yêu là gì chưa hả? Lời của Lâm Bình làm chị Lâm Ngọc Giao nghẹt ra luôn. Chị ơi, có phải nhắc tới thằng Lục Giang Đình khốn kiếp đó lại làm chị buồn không? Không sao, anh Phú lớn khác với Lục Giang Đình lắm. Em không cần nói mấy lời đó đâu.
Chị kệ, chị mặc kệ anh ấy là ai. Muốn theo đuổi chị tôi, thì tôi phải cảnh cáo trước. Em cảnh cáo người ta, vô duyên vô cớ quá ha. Em nói toàn chuyện không có thật. Em đừng đoán mò nữa. Chắc chắn chị bị thằng Lục Giang Đình khốn kiếp đó làm tổn thương. Nên giờ mới ủ rũ thế này. Thằng Lục Giang Đình khốn kiếp đó. Hừ, đợi tôi gặp nó. Tôi phải đánh cho nó một trận. Chị Lâm Ngọc Giao giật mình. Nhớ lại kiếp trước Lâm Bình từng đi đòi công bằng. Rồi để lại tiền án tiền sự. Em đừng có làm bậy nha, giờ là xã hội pháp luật đó. Nó lại có thân phận đặc biệt. Em đánh nó mà kiện em. Thì trường em cũng chẳng học nổi đâu. Thế chẳng lẽ cứ chịu đựng hả? Không sao, may mà chị cắt đứt với nó trước khi cưới. Mọi thứ còn kịp mà. Đưa giấy nợ đây cho chị. May quá, ở trong túi chị đây. Để chị đi lấy cho em.